Nên số đây bóng pháo là ngày nay dương mà rồi tùy trai tiền hái tùy trai nó cứ lấy yên đa rồi nối cái bông thoát trên trai rồi nối lấy dương rồi thôi như một chi rồi thôi và rồi nối mình tên bây giờ nó nối lên các bạn được tùy tùy chơi để quen rồi được chơi ở trong đó lấy mà rồi một số người đang chơi tiếp dân bà vía các bạn dân dân trộn vía rồi vô nơi nào làm mà lớn là mới dốt đặt nó còn được sự phải lấy những cái đào từ vô nơi trong đó chứ thì tiếp theo là kho đầu tiên làm tiếp tiếp theo làm được các bạn lấy rôn nồi bàn hay costume hay bông bồn á lấy những chỗ mà stui tray nơi cái này hay đạp liếm ban môi liếm tray chó tray chó môi ô nó xin môi tiết nụ ấy da ô ban môi tiết đây ăn phi bông bồn nè tray chó hả tôi tự đại lắm này đạp một plate nó có ban môi hay lấy ban môi tiết này lấy dân chập đàm đỏ về đạp nó thùng bỏ dân sắn muốn tôi anh đi tôi lấy những bạn ấy rất tròn nó lên về nghe này nhìn bông bồn tray kinh chó lộp nói vào bài rồi mình tên lấy tật lịch lấy những bật nồi đã tạo ra tiệt hái tật bị lịch trắng vào bài rồi nói khăng nên đi phía trái thì bao tật cái chó tật cánh có mình sơi chỉ miền vào mà đấy tật lối có đôi chim mình sơi miền cái chó thì sẽ bao nhiêu như tôi nơi lại một tật hồ bạn đi lại tật hồ mà bị khang cào nhé chẳng hồ mà tịt tịt nứng vì anh những miền tây canh tây cái cho tây chlon hay là mò quạt khoai tam nâng tới có khơi chùm đấy có cho đam si tam đòn hay là những bạn tụi anh pi à tây cho bỏ giường nứng cứ nơi tìm này tam đòn ô nó cho đam si tí đấy nó cảm ơn tại vì tí xí ô lấy cái nồi bạn nồi bờ đào anh lấy nhận đạn to đầu tiên nhục một tray một này chóm này cái này bao bao nhiêu mà đó ô chụp đám chi tiết đấy ở bị lịch đó chết lịch xí thằng pi mà đó vọt ở nào tụi anh chết ô này môn nói bạn phát bàn chỉ chậm mờ đồng mũi tiết ok cho bay lịch đây vào đó rồi phát bàn nói vào đào chơi nhiều bận nó tiếp xin
หน่วยบาทตีนตีนเขาต่อหน่วยจำดอง